Mày thấy chưa, có cả rồi nè đó. Rồi mày lên nọ là mày chết, mày kẹo tao là mày chết, mày trượt lên sau luôn ông nội mày còn lên được. Mà tao có hai lưỡi liền trượt lên sau luôn ông nội không rớt được kìa. Còn để không? Chỉ cả lưỡi trượt, chỉ cả lưỡi sau. đang hết thôi không? Lưỡi này chơi nó lưỡi cho mấy đầu á. Từ trong mấy đầu sáng là biến quá, hát lưỡi cho mấy bầu gắn vô.
kinh nghiệm. Kinh nghiệm của tao chứ. Kinh nghiệm của tao giờ đây mình đang có nước bị rồi. Thôi là phải đưa lên trên đồi. Đó tao đưa lên đồi luôn. Đưa bị rồi thì ai chịu cái là mày con kia là nguy hiểm. Mong các bạn đừng quên nhớ bấm đăng ký và ủng hộ kênh mình nhé. Mình xin chân thành cảm ơn. Và mình sẽ làm nhiều video